Hello everyone, it's nice to meet you again. I'm Thái Thị Phương Nga from Chu Văn An National High School. Xin kính chào các quý vị, xin chào các em học sinh thân mến. Rất vui được gặp lại các quý vị và các em học sinh trong chương trình dạy tiếng Anh trên truyền hình dành cho các học sinh lớp 12 do Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội phối hợp với Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội thực hiện. Các em học sinh yêu quý, các em đã hoàn thành chương trình học trong sách giáo khoa. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu tiết học ôn tập đầu tiên các chuyên đề. In this lesson, you are going to learn Consolidation Lesson 1. Trong bài ôn tập đầu tiên ngày hôm nay, chúng ta sẽ ôn các động từ ở thời hiện tại và các từ vựng liên quan đến chủ đề khoa học và công nghệ. Now let's start. To warm up, let's watch the following clip and answer the questions. How many present tenses are there in the clip and what are they? Sarah works for a big company. She talks on the phone. She writes emails. She has meetings. The Clarks are having such a great time. It's a pleasant evening. Paul and his parents are watching a comedy. It's so funny. They're laughing a lot. We've done a lot of fun things lately. We have gone sailing in a yacht, and we visited a museum. Have you ever been on a yacht? No, we haven't, but we have been on a ship once. Très bien, merci. Et toi? Caroline, I didn't know you spoke French. How long have you been learning French? I've been learning French since I was 8 years old, so that's quite a long time. That's the end of the clip. So, how many present tenses are there in the clip? Yes, there are 4 present tenses, and they are the tenses we will revise today. Number 1 is present simple, number 2 present continuous, number 3 present perfect, and number 4 present perfect continuous. And you also learned about stative verbs. And in vocabulary, in the topics of science and technology, we will learn topic vocab in contrast and phrasal verbs as well as collocations. Now let's start. Please take out your book and notebook and get ready to start the lesson. 1. Present simple. Let's look again at Sarah. Sarah works for a big company. You use present simple to talk about a permanent situation and state. She talks on the phone, she writes emails, and she has meetings. We can use present simple to talk about current habits. Now let's look again at the form of present simple. With I, you, we, they, we have verb. And with he, she, it, we add s or es to the verb. We use auxiliary do or does in negative and questions. Now look at the use of present simple. We can also use present simple to talk about general truth and facts like Vietnam is in the Southeast Asia. Or we talk about timetable or fixed event. The bus to Science Museum leaves at 8 tomorrow. Ngoài việc chúng ta sử dụng thời hiện tại đơn để nói về những tình trạng ổn định, lâu dài như việc Sarah làm việc cho một công ty lớn, hay những thói quen, những hành động lặp đi lặp lại ở hiện tại, như là Sarah sử dụng điện thoại trong công việc, cô ấy viết email hay là tham dự các cuộc họp, thì chúng ta có thể dùng hiện tại đơn giản để nói về những chân lý, những điều mà mọi người đều công nhận, những sự thật hiển nhiên như là Việt Nam nằm ở Đông Nam châu Á, hay nói về những lịch trình như là chiếc xe buýt sẽ khởi hành tới Viện Bảo tàng Khoa học vào 8 giờ ngày mai. And now let's look at the words and phrases often used with present simple. We use adverbs of frequency with present simple. Ngoài ra chúng ta cũng lưu ý là chúng ta sẽ thường sử dụng những trạng từ chiếm độ thường xuyên với thời hiện tại đơn giản. And present continuous. The Clarks are having such a great time and they are watching a comedy and they are laughing a lot. You can see that present continuous is used to talk about actions happening now. Now let's look at the form. We use and, is, or are with verb in with present continuous, right?
Present continuous is used to talk about action happening now. The clerk are watching a comedy and laughing a lot. Thời hiện tại tiếp diễn thường dùng để diễn tả những hành động đang diễn ra, như việc gia đình Clark đang xem một bộ phim hài kịch và họ đang cười rất là nhiều bởi vì bộ phim đó rất là thú vị. Number 2, we can use this tense to talk about changing in developing situation. Holidays abroad are becoming increasingly popular. Thời hiện tại tiếp diễn cũng còn được sử dụng để nói về những tình trạng đang thay đổi hoặc là phát triển, như việc là đi nghỉ ở nước ngoài thì bây giờ đang ngày càng trở nên phổ biến. We can also use present continuous to talk about annoying habit with always. Like, my brother is always cleaning the car when I want to use it. Thời hiện tại tiếp diễn cũng từng sử dụng với trạng từ chiếm độ thường xuyên always để thể hiện sự khó chịu với một thói quen nào đó, như là không hiểu sao cứ khi nào tôi muốn sử dụng ô tô thì anh trai tôi lại đem rửa nó. Number 4, we can use present continuous to talk about arrangements in the future, like when are you taking your driving test? Hiện tại tiếp diễn cũng được sử dụng để nói về những kế hoạch sẽ xảy ra trong tương lai, ví dụ như khi nào thì bạn sẽ thi lấy bằng lái xe vậy. And here are the words and phrases you can use with present continuous, like now, right now, currently, at the moment, or for the time being. Number 3, present perfect. Have you ever been on a yacht? No, we haven't, but we have been on a ship once. You can see that present perfect is used to talk about completed action at an unspecified time before now. Now look at the form. In present simple, we use have and has with be2. Present perfect can be used to talk about completed action at an unspecified time before now, like have you ever been on a yacht? It can also be used to talk about situation and states that started in the past and are still true with since or for. Ngoài việc nói về những hành động đã hoàn tất trước hiện tại, chúng ta còn sử dụng thời hiện tại hoàn thành để nói về những hành động đã bắt đầu trong quá khứ và vẫn tiếp tục ở hiện tại với những từ for hoặc là since. Từ for để nói xem hành động này đã kéo dài được bao nhiêu lâu và since để nhấn mạnh về mốc thời gian đã bắt đầu hành động này. For example, I have had this MacBook for over 5 years. Cô đã sử dụng cái máy tính này hơn 5 năm rồi. And number 3, present perfect can be used to talk about completed actions where the important thing is present results. Khi muốn nhấn mạnh kết quả của hành động, đối với những hành động đã hoàn tất, chúng ta cũng sẽ dùng hiện tại hoàn thành. My students have read 7 fantasy novels of Harry Potter by J.K. Rowling. Học sinh của tôi đã đọc hết 7 cuốn Harry Potter của tác giả J.K. Rowling. And here are the words and phrases you often use with present perfect. Since, for is the first or the second time, once or twice, already or ever, just recently, etc. And now, present perfect continuous. How long have you been learning French? I have been learning French since I was 8 years old. You can see present perfect continuous can be used to talk about an action continuing up to the present moment. And look at the form, we have or has been verb in. Present perfect continuous can also be used to talk about action stopping just before present time, like Peter is out of breath because he has been running to get here in time. Ngoài việc nhấn mạnh về tính liên tục của một hành động đã bắt đầu trong quá khứ và còn tiếp tục ở hiện tại, thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn có thể dùng để diễn tả những hành động đã kết thúc nhưng dấu ấn của nó vẫn còn lưu lại ở hiện tại, như việc Peter đang thở hổn hển, mồ hôi nhễ nhại vì anh ấy đã cố gắng chạy rất nhanh để đến đây kịp giờ. And we use since, for, all day or all week when we use present perfect continuous. Now let's talk about stative verbs. Stative verbs are not normally used in continuous tenses because they don't describe actions. Trong tiếng Anh có một nhóm động từ được gọi là các động từ chỉ trạng thái. Các động từ này thường không được dùng ở các thời tiếp diễn do chúng không miêu tả các hành động. So, they are the verbs refer to thinking, existence, emotion, the human senses,
appearance, and perception and relationship between things. Các động từ này thuộc nhóm chỉ thể hiện suy nghĩ, thể hiện sự tồn tại, thể hiện về tình cảm, các giác quan của con người, hay là thể hiện về bề ngoài, cũng như thể hiện sự sở hữu và mối quan hệ giữa các sự vật. And one thing should be noted is that some verbs like be, have, think, imagine, look, see, smell, and taste are stative with one meaning and non-stative with another meaning. Look at the examples. The clerks have a big cat called Mimi, and the clerks are having such a great time. Trong ví dụ đầu tiên, khi chúng ta nói về sự sở hữu, gia đình Clark có một chú mèo rất là to, có tên gọi là Mimi. Chúng ta sẽ sử dụng thời hiện tại đơn. Tuy nhiên, để thể hiện việc gia đình Clark đang có một thời gian rất vui vẻ, chúng ta sẽ chia have ở tiếp diễn. Now let's practice. In exercise 1, you will choose the best option to complete each of the following sentence. 1. Because of social distancing, all staff of this big company an online meeting at the moment. Do giãn cách xã hội nên tất cả các nhân viên của công ty lớn này thì tham gia một cuộc họp trực tuyến. At the moment chính là từ chìa khóa và chúng ta sẽ chia ở thời gì? Yes, that is A are attending present continuous to talk about an action happening now. Number 2, Hoàng his emails every day in order not to miss anything important. With the keyword every day, what is your option? Yes, it is A. Hoàng checks his emails every day in order not to miss anything important. Hoàng kiểm tra thư điện tử hàng ngày để không bỏ lỡ bất kỳ thông tin quan trọng nào. Number 3, it is raining heavily with rolls of thunder. We such a terrible thunderstorm. Trời đang mưa rất nặng hạt, có cả sấm chớp nữa, và chúng tôi chưa từng chứng kiến một cơn giông bão kinh khủng đến như vậy. Để nói về một hành động chúng ta chưa từng thực hiện với never, we use have never seen. 4. Poor Peter, he that essay for hours now and he eat. We have two verbs, write and finish. Khổ thân Peter, anh ấy đã viết bài luận này rất nhiều giờ rồi mà vẫn chưa kết thúc, để chỉ một hành động đã xảy ra trong quá khứ, kéo dài đến hiện tại, liên tục trong nhiều giờ, nhấn mạnh sự liên tục của nó và chưa hoàn thành ở thời điểm hiện tại. Chúng ta sẽ dùng thời gì? Yes, we have see. He has been writing that essay for hours and he hasn't finished it. 5. Free rice ATMs around Vietnam to help those who need it most during the coronavirus pandemic. Những cây ATM phát gạo miễn phí đã được lắp đặt ở khắp Việt Nam để giúp đỡ những người gặp khó khăn nhất trong bệnh dịch do virus corona gây ra. So, in order to talk about an action, and we focus on the result, not the time, we use present perfect, right? And in passive voice. So the answer for number 5 is D. Have been set up. Now let's move to exercise 2. Choose the sentence that is closest in meaning to each of the following questions. Trong bài tập số 2, chúng ta sẽ làm một bài tập khác, đó là chúng ta sẽ chọn câu nào gần nghĩa nhất với câu gốc. 1. He last visited London 3 years ago. Lần cuối cùng anh ấy đến London là 3 năm trước đây. So which sentence is the closest in meaning to the original one? A. He has been in London for 3 years. Anh ấy đã ở London được 3 năm rồi. Với thời hiện tại hoàn thành dùng trong đáp án A thì hành động này đã xảy ra và vẫn còn tiếp tục ở hiện tại. Như vậy không phải là đáp án. B. He hasn't visited London for 3 years. Anh ấy đã không tới thăm London 3 năm rồi. And you can see this is the answer. And C and D are not the correct answer. Và chúng ta có thể thấy C và D không phải là đáp án, bởi vì anh ấy đã không tới London 3 năm trước đây, hay là anh ấy đã ở London trong 3 năm, thì không sát nghĩa với câu gốc. Number 2. My friend has stopped eating fast food. Bạn tôi đã không còn ăn đồ ăn nhanh nữa. We use present perfect.
Trong câu này, chúng ta sử dụng thời hoàn thành để nói về một hành động đã kết thúc và chúng ta lưu ý cấu trúc stop verb in là không làm việc gì đó nữa. So what is the answer for number 2? Yes, it is A. My friend no longer eats fast food. Bạn tôi không còn ăn đồ ăn nhanh nữa. Những câu còn lại như là B. Bạn tôi không thích ăn đồ ăn nhanh. C. Bạn tôi chưa từng bao giờ ăn đồ ăn nhanh. Hay là D. Thỉnh thoảng bạn tôi mới ăn thì không sát nghĩa với câu gốc. Number 3. John and Mary have been married for 5 years. John và Mary đã kết hôn 5 năm rồi. So what is the best option for this one? Yes, it is C. It is 5 years since John and Mary got married. Đã 5 năm rồi kể từ khi John và Mary kết hôn. Chúng ta lưu ý sau since chúng ta sẽ để quá khứ đơn. Những đáp án còn lại chúng ta sẽ không chọn bởi vì A. John and Mary's marriage life lasted 5 years. Cuộc hôn nhân của John và Mary chỉ kéo dài trong 5 năm thôi. Hay là B. It took John and Mary 5 years to prepare for their wedding. John và Mary đã mất 5 năm để chuẩn bị cho đám cưới của họ. Or John and Mary got married after 5 years of being friends. Họ đã kết hôn sau 5 năm làm bạn với nhau thì không cần nghĩa với câu gốc. And pay attention to the structure. It takes somebody time to do something in B. Trong câu đáp án B, chúng ta lưu ý đến cấu trúc mà chúng ta hay gặp. Đó là ai làm gì, mất bao nhiêu thời gian. Number 4, he started donating to rhino conservation organizations 5 years ago, and now he still continues to donate. Anh ấy đã bắt đầu quyên góp tiền cho các tổ chức bảo tồn loài tê giác 5 năm trước đây và bây giờ anh ấy vẫn tiếp tục quyên góp tiền. So which tense do you use? Chúng ta sẽ sử dụng thời nào để nói về một hành động đã bắt đầu trong quá khứ và còn tiếp tục ở hiện tại? Và chúng ta nhấn mạnh tính liên tục của nó. So, donate should be used in present perfect continuous. That is B. He has been donating to rhino conservation organizations for 5 years. Anh ấy đã quyên góp tiền cho các tổ chức bảo tồn loài tê giác được 5 năm rồi. Now, let's review vocabulary related to the topic Science and Technology. In the first part, we will review topic vocab in contrast. Chúng ta cùng chuyển sang phần từ vựng và trong phần đầu tiên, cô sẽ giúp các em phân biệt được những từ dễ nhầm lẫn nhé. First one, artificial versus false. Artificial means not natural or real made by people. Artificial chính là nhân tạo. My dad decided to buy an artificial Christmas tree because we couldn't afford a real one. Bố tôi đã quyết định mua một cây thông nhân tạo bằng nhựa bởi vì chúng tôi không thể mua một cây thông thật. What about false? False mean not true, not real, but made to look or seem real. False là sai hoặc là giả. For example, I like that man is wearing a false beard. Tôi nhận ra rằng người đàn ông đó đang đeo một bộ râu giả. Next, true versus accurate. True, especially a fact and statement, means right, not wrong and correct. True là đúng. For example, the film is based on a true story. Bộ phim được dựng dựa trên một câu chuyện có thật. And what about accurate? Accurate means correct in every detail without any mistakes. Correct có nghĩa là chính xác, đúng ở mọi chi tiết và không có bất kỳ một lỗi nào cả. For example, we need to get an accurate estimate of what the new building will cost. Chúng ta cần phải tính toán một cách chính xác về chi phí của tòa nhà mới. Electric, electrical and electronic. Tiếp theo chúng ta sẽ phân biệt 3 tính từ này nhé. Electric means using electricity for power. Tính từ electric thường được sử dụng để chúng ta nói về các thiết bị cụ thể sử dụng điện. For example, I've just got a new electric toothbrush. Tôi vừa có một cái bàn chải điện mới. Electrical relating to electricity and we use with the verbs like electrical equipment devices or goods. Tính từ electrical có nghĩa là thuộc về điện và khác với electric, chúng ta sẽ sử dụng electrical với những từ nói chung, ví dụ như các thiết bị điện. Or abstract noun like I think it's got an electrical fault. Tôi nghĩ có một lỗi về điện rồi. Electronic means
using electricity and extremely small electrical parts. Electronic chính là điện tử. These days, people are using electronic communication methods like emails, instant text messaging, and social network sites. Ngày nay, mọi người thường sử dụng những phương tiện giao tiếp điện tử như là thư điện tử, tin nhắn hay là mạng xã hội. Next, invent versus discover. Invent means design or create something that has never been made before. Invent chính là phát minh, tức là chúng ta thiết kế hoặc là tạo ra một cái gì chưa từng có trước đó. Alexander Graham Bell invented the telephone. Alexander Graham Bell đã phát minh ra điện thoại. And discover means to find something that was hidden or that no one knew about before. Còn discover có nghĩa là phát hiện, tức là chúng ta phát hiện, tìm thấy những gì mà bị giấu trước đó hoặc là chưa ai biết đến. Scientists have discovered how to predict an earthquake. Các nhà khoa học đã tìm hiểu và biết cách dự đoán những trận động đất. Next, research is a detailed study of something in order to discover new facts. Research có nghĩa là nghiên cứu. Chúng ta thực hiện một nghiên cứu chi tiết để phát hiện ra những điều gì đó mới. The scientists carried out, conducted some research on or into the causes of lung cancer. Những nhà khoa học này đã thực hiện những nghiên cứu về nguyên nhân gây nên bệnh ung thư phổi. Experiment is a scientific test done in order to discover if something works or is true. Experiment chính là các thí nghiệm khoa học để chúng ta kiểm tra xem có đúng hay là không. Scientists are carrying out, performing experiments to test the effectiveness of the new drugs. Các nhà khoa học thì đang thực hiện những thí nghiệm để kiểm tra về tính hiệu quả của loại thuốc mới. You can see that you can use do and carry out with research and experiment. Chúng ta có thể sử dụng động từ do và carry out với research và experiment. Now, let's look at the phrasal verbs we use in the topic science and technology. Chúng ta cùng ôn lại một số cụm động từ chúng ta thường dùng với chủ đề khoa học và công nghệ nhé. Look at this washing machine. The first phrasal verb is test out. Test out means try using to find out whether it works correctly. Test out nghĩa là kiểm tra. Chúng ta sẽ kiểm tra xem một cái máy móc có hoạt động tốt không. We want to test out the washing machine before purchasing, just to ensure. When you test out, we have to plug in. Plug in means connect to electricity supplied. Plug in chính là cắm điện. The keyboard plugs in at the back of the washing machine. And we can turn or switch on or off. Turn, switch on or off means start or stop a machine working. Khi dùng bật tắt, chúng ta sẽ dùng cụm động từ turn on, turn off or switch on, switch off. It takes a while for my grandma to switch on the new washing machine. And then we have break down. Break down means stop working. Break down nghĩa là hỏng hóc. We call the mechanic when our washing machine breaks down. Take apart. Take apart means separate a machine into pieces. Take apart có nghĩa là tháo ra, gỡ ra. He takes the washing machine apart to see what is wrong with it to repair. And now let's practice. Exercise 3. Mark the letter A, B, C, or D to indicate the correct answer to each of the following questions. 1. Do you know who the fact that sound travel in waves? With the keyword the fact, you have the verb discovered. Bạn có biết ai đã tìm hiểu được thông tin đó là âm thanh truyền dưới dạng sóng hay không? Chúng ta sử dụng discover để nói về việc tìm ra một điều mà trước đó mọi người không biết. 2. No wonder the vacuum cleaner isn't working. You haven't it. Không có gì lạ cả khi mà cái máy hút bụi không hoạt động bởi vì bạn chưa làm gì. A. Plug in, cắm điện. B. Switch off,
tắt đi, D taken apart, tháo ra, and D broken down, bị hỏng. So the answer you can see is plug in. Nó không hoạt động bởi vì bạn chưa cắm điện. Number 3, be careful, you might give yourself unshort. Hãy cẩn thận nhé, nếu không bạn sẽ bị điện giật đấy. The answer for this is D, electric. You have an electric shock. Chúng ta có cụm từ này chính là bị điện giật. Number 4, scientists are trying to out the ways to reduce pollution from aircraft. Các nhà khoa học đang cố gắng tìm ra các cách để có thể giảm ô nhiễm gây nên bởi máy bay. So we have to work out, tìm ra. And what about break out? Break out means escaped or suddenly start when we talk about war, epidemic or fighting. Break out có nghĩa là trốn thoát hoặc có nghĩa là nổ ra, bất ngờ, bắt đầu khi chúng ta nói về bệnh dịch hoặc chiến tranh. And turn out go with to verb, hóa ra là, té ra là. Number 5, during the 17th century, scientists realized that they could test out their scientific ideas by doing a relevant and seeing what happened. Vào thế kỷ 17 thì các nhà khoa học đã nhận ra rằng họ có thể kiểm tra những ý tưởng khoa học của mình bằng thực hiện những điều gì để kiểm tra xem chuyện gì xảy ra. And the answer to this question is experiment. Do a relevant experiment. Các nhà khoa học đã thực hiện những thí nghiệm. Number 6, at the start of the 20th century, it became that science was becoming more complicated and more expensive. And the answer is true. Vào đầu thế kỷ 20 thì sự thật là khoa học ngày càng trở nên phức tạp và đắt đỏ. Now let's move to exercise 4. Choose the appropriate phrases and collocation to complete each of the following questions. Trong bài này, chúng ta cùng luyện về các cụm động từ được sử dụng với chủ đề khoa học và công nghệ nhé. 1. I don't think people should be allowed to experiment on animals. So which verb will you use with experiments? Yes, that is perform. We can use do, perform or carry out with experiments. Tôi không nghĩ là người ta nên thực hiện những thí nghiệm trên các động vật. 2. Researchers have to the conclusion that your personality is affected by your genes. And you have to come to the conclusion that. Các nhà nghiên cứu đã đi đến kết luận rằng tính cách của bạn thì bị ảnh hưởng bởi gen di truyền. And we have come to the conclusion or reach the conclusion. Và chúng ta có hai cụm để nói đến, đi đến một kết luận nào đó. 3. The telescope will photograph distant galaxies, attempt to understand their past. And we have the phrase in attempt to. Chúng ta có cụm từ in attempt to là trong nỗ lực để làm việc gì đó. Những chiếc kính viễn vọng sẽ chụp ảnh những dải ngân hà ở xa xôi với nỗ lực tìm hiểu về quá khứ của chúng. And we also have this structure, make an attempt at something or make an attempt doing or to do something. Nỗ lực làm việc gì, chúng ta cũng có thể sử dụng những cấu trúc này. 4. We can get access the internet via a range of devices such as desktop or laptop computers, mobile phones and tablets. And we have get access to. Bạn có thể truy cập internet sử dụng rất nhiều các thiết bị khác nhau như là máy tính bàn, máy tính xách tay, điện thoại hay là máy tính bảng. Và để sử dụng cấu trúc là tiếp cận với cái gì chúng ta cũng có thể sử dụng get access to something, have access to something or access something. At home, to consolidate what you have learned in this lesson, 1. Revise present tenses and vocabulary related to science and technology. And 2. Scan the following QR code and do the exercise. Về nhà, để củng cố những nội dung mà chúng ta đã ôn tập trong chuyên đề số 1, các thời hiện tại và chủ đề khoa học và công nghệ, chúng ta sẽ ôn lại lý thuyết về các thời này và các từ vựng có liên quan đến chủ đề nhé. Tiếp theo, các em hãy quét mã code mà cô đã cung cấp và làm bài tập nhé. That is the end of our lesson. Thank you very much for your attention. Goodbye and see you again.